Em xin chào tất cả các anh chị đang xem video nhé. Hôm nay em chia sẻ cho anh chị một cách là nắn khung SH125 nhé. Hôm nay con xe này đang bị vặn khung nha anh chị em ơi. Cách lắp ấy thì hôm nay em sẽ nắn con xe này trên máy AT618 nhé. Mời anh chị xem hết video để xem em cách em lắp máy như thế nào nhé. Bây giờ thì em gá xe lên này, gá gá bát phốt vào này, đầu cổ phốt lên này. Đấy, thì tất cả bộ gái chúng ta sẽ gá lên đều hết trên một cái xe nhé. Thì hôm nay em sẽ lắp cho anh chị, sẽ chuẩn bị cho em hai sợi dây này, hai sợi dây đơ nhé. Hôm nay em sẽ làm nốt bên này cho anh chị xem này. Em mời từ từ em ạ.